Một người đàn ông bị xe tải đâm văng và được đưa vào bệnh viện nhưng không hề hấn gì. Không chỉ vậy, sau khi bác sĩ và y tá xem kết quả kiểm tra, tất cả đều kinh ngạc. Sau khi bị xe cào tuyết nặng như vậy cán qua, cơ thể người đàn ông không chỉ không hề hấn gì mà thậm chí không có một vết thương nào. Thực ra, những thay đổi trên cơ thể anh ta đã có dấu hiệu từ trước. Mọi chuyện bắt đầu từ vài tháng trước. Người đàn ông tên là Ma Cách Na là một chàng trai tốt bụng. Hôm đó trên đường, anh ta tình cờ giúp một cụ già khiếm thị qua đường. Cảnh này được một bà lão kỳ lạ nhìn thấy. Bà lão nhìn Ma Cách Na với ánh mắt hiền từ, rồi dùng tay vuốt lên trán anh ta. Đôi mắt Ma Cách Na bỗng lóe lên ánh sáng xanh, sau đó như có tia chớp lóe qua trong mắt anh. Ma Cách Na không nghĩ nhiều và quay về xe của mình. Nào ngờ số phận anh sắp thay đổi từ giây phút này. Sau khi về xe, em trai bảo anh đóng cửa sổ vì lạnh, nhưng anh chỉ dùng một chút lực đã vặn đứt luôn tay nắm cửa. Lúc này Ma Cách Na có vẻ đang suy nghĩ, bỗng nhìn bầu trời quang đãng và nói sắp có một trận mưa lớn. Mẹ anh ngồi phía trước bất đắc dĩ nói dự báo thời tiết nói cả tuần này đều nắng. Nhưng ngay khi mẹ vừa dứt lời, bên ngoài thật sự đổ mưa như chút nước. Chuyện kỳ lạ hơn còn ở phía sau. Sau khi trở lại trường, anh ấy bị cận thị 900 độ, bỗng nhiên phát hiện một điều kỳ lạ, thị lực của mình đột nhiên trở nên bình thường và còn một lần nữa thể hiện khả năng dự báo thời tiết trong lớp học. Sau giờ học, bánh xe của bạn cùng bàn bị phá hoại. Magna thử nghiệm với thái độ tò mò, chỉ cần dùng một chút sức đã uốn bánh xe trở lại nguyên dạng bằng tay không. Cho đến một ngày, anh thấy mẹ đang làm việc, tiến lên định giúp mẹ. Khi ngón tay vừa chạm vào chiếc búa gia truyền, trong phút mơ hồ cảm nhận được một sự kết nối kỳ lạ với chiếc búa. Thì ra khi bà lão vuốt qua đầu anh, đã đánh thức sức mạnh của thần sấm cổ đại, sức mạnh của Thor trong người anh. Tối hôm đó, bạn cùng bàn của anh, Aiso mời anh cùng đi leo núi vào cuối tuần. Đối với cô bạn cùng bàn mà anh đã thầm thương trộm nhớ, Magna đương nhiên không từ chối. Đến ngày leo núi, Magna chưa từng đi bộ đường dài nhưng lại đi rất nhanh, dường như có sức lực vô tận. Hai người đến chỗ cây cầu, phát hiện ở đây có biển cảnh báo. Nội dung và phong cách của biển báo nhìn là biết của gia tộc Voodoo. Gia tộc Voodoo có tiền có thế ở địa phương, chiếm giữ nhiều núi và đất đai xung quanh. Nhưng hai người không để ý mà trực tiếp vượt qua biển báo. Đúng lúc này, Magna đột nhiên nhận được tin nhắn mẹ gặp chuyện, không kịp leo núi. Anh lập tức quay về và hứa để Aiso leo núi trước. Sau khi xác nhận nhà không có chuyện gì, sẽ lập tức đến tìm cô. Ma Cách Na chạy vội về nhà, nhưng thấy mẹ vẫn như thường lệ đang dọn dẹp phòng, trông không có vẻ gì là có chuyện. Thì ra, tất cả đều là trò nghịch ngợm của đứa em trai. Cùng lúc đó, Y Tát nghĩ đã leo lên đỉnh núi, vô tình phát hiện một hang động bí ẩn xuất hiện sau khi băng tan. Tò mò thúc đẩy anh bước vào hang. Trong hang sâu phát hiện một công trình bí ẩn. Chữ viết trên công trình cho thấy đây chính là lãnh địa của tộc Voodoo. Ma Cách Na không quên lời hẹn với Y Tát Nhĩ, vội vàng chạy xuống núi. Lúc này Y Tát Nhĩ đã đang dùng dù lượn trên đường về. Bỗng anh cảm thấy một điểm không lành. Đúng như dự cảm, dù lượn của Y Tát Nhĩ đột nhiên mất kiểm soát, bay về phía đường dây điện cao thế. Bay qua, khi anh chạy đến, Y Tát Nhĩ đã không còn hơi thở. Ma Cách Na đi về nhà trong mưa bão. Anh vẫn khó chấp nhận Y Tát Nhĩ đã ra đi đột ngột như vậy. Anh cầm chiếc búa ở góc nhà, như người mất hồn bước ra giữa đường, tức giận ném chiếc búa ra xa. Bầu trời lập tức sấm chớp vang rền, cùng với tiếng gầm của anh, sấm sét đánh xuống bên cạnh. Cả thị trấn chìm trong bóng tối. Đối diện với hình ảnh mình tạo ra, Ma Cách Na mới hoàn hồn. Ngày hôm sau, tộc trưởng Voodoo là Quy Đạt tìm đến mẹ của Mana. Thì ra là vì cái búa mà Magna ném tối hôm qua đã phá hỏng xe của hắn. Khi về nhà, mẹ đã hỏi Magna tại sao lại làm vậy, nhưng Magna cũng không ngờ được cái búa mà cô ấy tiện tay ném đi tối qua lại gây ra sức phá hoại lớn đến vậy. Dù sao thì xe của Vaida cách cô ấy hơn 1000 mét, và tên Vaida này cũng chẳng phải người tốt lành gì. Thì ra Aiso là một nhà bảo vệ môi trường. Những năm gần đây, hệ sinh thái của thị trấn đã bị phá hoại nghiêm trọng. Anh ấy luôn nghi ngờ chuyện này có liên quan đến gia tộc Yutu, nên đã âm thầm điều tra. Và khi anh ấy phát hiện ra bí mật mà gia tộc Yutu giấu trong hang núi, thì bị Vaida phát hiện. Để bịt miệng Aiso mãi mãi, hắn đã dàn dựng một vụ tai nạn giả, làm như anh ấy đâm vào đường dây điện cao thế và chết vì tai nạn. Vì vụ cái búa đó, Vaida đã để mắt đến Magna, tưởng cô ấy cũng phát hiện ra bí mật của hắn, nên hắn định dùng chiêu cũ, dùng tai nạn xe để giả vờ Magna đã chết, dẫn đến cảnh ở đầu phim. Không ngờ Magna đã sớm có những biểu hiện khác thường. Lúc này Vaida cũng nhận ra Magna tuyệt đối không phải người bình thường. Để tìm hiểu bí mật của cô ấy, Vaida quyết định mời Magna đến nhà. Không ngờ Magna còn dẫn theo em trai là Laren. Cả hai không hề đề phòng mà đến nhà của Vaida, tưởng sẽ là một bữa tiệc đông người. Mà Cách Na cảm thấy không thoải mái. Mơ ấy mắn thay, bữa tiệc tối phong phú và cuộc trò chuyện thân thiện với mọi người dần dần khiến anh ta bớt đề phòng. Để thử thách thêm khả năng của Ma Cách Na, gia tộc Voodoo đã cử Tát Cách Tát, người có khả năng uống rượu giỏi nhất, để thi với anh ta. Tuy nhiên sau vài tuần rượu, khi Tát Cách Tát đã không chịu nổi, Ma Cách Na vẫn không có phản ứng gì. Vi Đạt thấy vậy, đành phải lấy ra vũ khí bí mật của mình. Anh ta đưa cho Ma Cách Na một ly rượu và nói rằng đây là rượu viên cốc, chỉ có thượng cổ thần mới được uống. Quả nhiên, sau khi uống một ly, Ma Cách Na như biến thành người khác. Theo điệu nhạc du dương, anh ta
ta bắt đầu nhảy múa điên cuồng trong phòng khách. Giữa những tiếng gầm thét của anh ta cảm thấy cơ thể ngày càng phấn khích, vung tay cầm lấy một chiếc rìu đập nát bia tập trên tường. Trong cơn say, Ma Cách Na tiết lộ với hiệu trưởng gần đây cơ thể mình trở nên khỏe đến mức đáng kinh ngạc. Hiệu trưởng nhân cơ hội đề nghị vật tay, cả hai đều tự tin rằng mình có thể dễ dàng giành chiến thắng. Nhưng không ngờ ngay khi trận đấu bắt đầu, sắc mặt của cả hai người đột nhiên trở nên nghiêm trọng. Một lúc lâu cả hai ngang tài ngang sức, sau một hồi giằng co, Ma Cách Na bất ngờ không địch nổi hiệu trưởng, dần dần bị đối phương áp đảo. Anh ta lập tức kinh ngạc và cũng tỉnh táo lại, nhận ra đối phương cũng khác thường, nên nghiến răng bắt đầu dồn hết sức, mơ hồ có xu hướng vượt qua hiệu trưởng. Nhưng khi anh ngẩng đầu lên, anh ngạc nhiên phát hiện hiệu trưởng trước mắt đã hoàn toàn thay đổi, biến thành một bà lão, tóc bạc phơ, mặt đầy nếp nhăn. Anh bị hoảng sợ đến mất hết sức lực. Cuối cùng hiệu trưởng đã thắng trận đấu này. Khi tay hiệu trưởng hạ xuống, cả cái bàn cũng gãy theo. Có thể thấy hai người đã dùng sức mạnh đến mức nào. Hai người nhìn nhau. Magna lấy cớ bình tĩnh lại để vào nhà vệ sinh, nghĩ rằng vừa rồi chỉ là ảo giác. Nhưng khi anh dụi mắt ngẩng đầu lên, trong gương xuất hiện một người trông hoàn toàn không thuộc về thời đại này. Nhưng điều kỳ lạ là người này và Magna cờ khuôn mặt giống hệt nhau, những điểm khác hoàn toàn khác biệt. Có bộ râu rậm rạp và trang phục kỳ quái. Tối về nhà, Magna hy vọng tìm được câu trả lời trên máy tính. Anh tìm kiếm về loại rượu mà Vaida cho anh uống tối qua. Theo tài liệu cho thấy, thời thượng cổ từng có một bộ tộc gọi là tộc khổng lồ. Họ bất tử và mạnh mẽ, được con người tôn sùng, con người dâng lên họ sinh vật để thể hiện sự tôn kính. Cho đến một ngày, một tộc thần cổ đại khác xuất hiện, đuổi hết tộc khổng lồ đi. Hai bộ tộc trải qua một trận chiến lớn. Trong trận quyết chiến này, các vị thần cổ đại bị phản bội và đều tử trận. Còn tộc khổng lồ cũng biến mất không dấu vết, cho đến khi một bức ảnh khiến Magna kinh ngạc. Chỉ thấy một cụ già nhẹ nhàng vuốt ve trán một người đàn ông. Tư thế này giống hệt như hôm đó khi bà lão vuốt trán cậu ấy. Và bức ảnh này mô tả chính là cảnh thần Odin, vị thần tối cao, đang khai sáng cho thần sấm Thor để chứng thực suy đoán của mình. Magna lại quay về siêu thị, nơi gặp bà lão lần trước, để hỏi những điều đang thắc mắc. Thấy vậy bà lão cũng không giấu giếm nữa, nói rằng bà chỉ giúp Magna mở thiên nhãn và trực tiếp cho biết Magna chính là thần sấm Thor trong truyền thuyết. Tộc người khổng lồ đang phá hoại môi trường thế giới, nhưng con người chỉ đứng nhìn thờ ơ. Nhiệm vụ của cậu là ngăn chặn tộc người khổng lồ. Cùng lúc đó, tại gia tộc Thước, Vaida lấy ra một chiếc rìu có hình dáng kỳ lạ, và gia tộc chính là tộc người khổng lồ trong truyền thuyết. Họ đã nghìn năm nay chưa từng gặp người như Magna. Như vậy, với năng lực của Magna, họ chắc chắn cậu ấy giống như họ, đến từ thời thượng cổ, nhưng họ vẫn chưa thể xác định cậu là bạn hay thù. Vì thế họ bắt đầu thử thách Magna. Sau khi trở lại trường, đầu tiên là sao dùng ngôn ngữ cổ để thử Magna, hỏi xem cậu có hiểu không. Nhưng Magna tỏ ra hoàn toàn bối rối, rõ ràng là không hiểu gì cả. Vì vậy với tư cách hiệu trưởng của trường, gia tộc tổ chức một chuyến cắm trại, quyết định thử thách Magna thêm. Nếu Magna là đồng tộc với họ, thì đó sẽ là đồng minh mạnh nhất của họ. Nếu không phải vậy, họ sẽ giết anh ta ngay tại chỗ. Trong quá trình cắm trại, Ma Cách Na lại một lần nữa thể hiện năng lực phi thường của mình. Từ khoảng cách vài chục mét, anh ta có thể nhìn thấy rõ diện mạo của từng bạn học và gọi chính xác tên của họ. Ngay cả đại bàng đang bay trên trời, anh ta cũng có thể nhìn thấy rõ từng sợi lông trên người nó và giới thiệu với bạn bè bên cạnh nó là một con đại bàng bị mù mắt. Nhưng khi anh ta nhìn sang, lại thấy ở sườn núi bên kia có một con hươu bị móc tim. Khi Ma Cách Na đến hiện trường, phát hiện xung quanh con hươu đầy dấu vết giãy giụa. Ma Cách Na ngửi vết máu của con hươu, anh ta kinh hãi phát hiện mùi trên người con hươu và mùi trên người Y Tác sau khi chết giống hệt nhau. Sau đó, anh ta quay về khu cắm trại của trường và bất ngờ gặp Vi Đạt ở đây. Vi Đạt nói muốn Ma Cách Na giúp anh ta chuẩn bị nguyên liệu. Tuy nhiên Ma Cách Na chưa từng dùng dao, nhưng độ thành thạo trong việc xử lý thịt khiến Vi Đạt phải ngạc nhiên. Trong quá trình trò chuyện, Vi Đạt nói rằng anh ta thích nhất là tim của động vật, và con hươu kia chính là chết vì bị móc tim. Ma Cách Na nhạy bén nhận ra con hươu đó rất có thể đã bị Vi Đạt giết, còn cái chết của Y Tác cũng không thể tách rời khỏi Vi Đạt trước mặt. Vi Đạt lại một lần nữa dùng cổ ngữ với Ma Cách Na để dò xét, hỏi anh ta có nhớ không trận chiến lớn từ vài trăm năm trước. Và lần này Magna có thái độ hoàn toàn khác so với lần được hỏi trước. Anh ta tỏ vẻ nghiêm trọng và nói rằng mình hiểu được ngôn ngữ cổ và cảnh báo Vaida những việc mà tộc của họ đã làm phải chịu sự trừng phạt. Điều này lập tức khiến Vaida nhận ra Magna thuộc phe thần cổ đại. Sau đó Magna cắm dao xuống bàn và giận dữ rời khỏi hiện trường. Vaida đã có được câu trả lời mình muốn nên đã bàn bạc với hiệu trưởng chuẩn bị giết Magna ngay lập tức. Hắn triệu hồi con chó săn mình nuôi, thì thầm ngôn ngữ cổ vào tai nó, ra lệnh cho nó hiện nguyên hình và hoàn thành nhiệm vụ giết Magna. Con chó săn nhanh chóng theo mùi tìm được Magna và nó cũng hiện nguyên hình. Hóa ra là quái vật cổ đại Fenrir. Nó nhe nanh vuốt, trong nháy mắt lao về phía Magna, há miệng rộng liên tục cắn xé. Magna vùng vẫy tuyệt vọng tìm kiếm vũ khí xung quanh, nhưng chỉ tìm thấy một cây gậy gỗ. Anh ta cầm cây gậy đập mạnh vào đầu Fenrir nhưng không gây được chút thương tích nào. Chỉ thấy Fenrir một phát cắn trúng cánh tay của Magna. Magna liền phát ra tiếng kêu thảm thiết.
nhưng trong cơn đau đớn lại vô tình đánh thức sức mạnh thần sấm của Magna. Anh ta dùng hết sức nắm chặt hàm dưới của Fenrir Lang và dùng sức mạnh xé toạc cả đầu nó. Cùng lúc đó, Vaida cảm thấy có điều không ổn, theo vết máu đến đây, chỉ để phát hiện xác của con chó yêu quý. Điều này đã khiến anh ta vô cùng tức giận, không thể gây tổn thương trực tiếp đến Magna. Vì vậy trong cuộc sống, họ bắt đầu tấn công tinh thần Magna, không chỉ đổ tội cái chết của Fenrir lên đầu Magna, mà còn báo cảnh sát về sự việc ở khu cắm trại và tịch thu thiết bị liên lạc của cậu ấy. Chỉ có như vậy, họ mới đồng ý cho Magna tiếp tục học. Hơn nữa trong thời gian ở trường, gia tộc Ita còn hối lộ học sinh cô lập Magna, khiến cậu vốn đã tự ti càng trở nên nhạy cảm hơn, không còn nghi ngờ gì nữa đối với Magna. Dù có sức mạnh to lớn đến đâu, nhưng khi đối mặt với gia tộc Ita, thế lực nắm quyền khắp thành phố, cậu vẫn hoàn toàn đơn độc. Đúng lúc này, cha của Aesir đã mang đến cho cậu một tia hy vọng. Hóa ra, ông đã nhặt được điện thoại của cô ấy tại nơi xảy ra sự việc với con gái mình, nhưng không biết mật khẩu nên đành phải đưa điện thoại cho Magna. Sau vài lần thử, cuối cùng Magna đã mở được điện thoại của Aesir. Trong điện thoại toàn là những bức ảnh về căn phòng bí ẩn của gia tộc Ita mà Aesir đã chụp. Vì vậy Magna quyết định quay lại nơi đó để xem chuyện gì đã xảy ra. Khi đến trước cánh cửa bị khóa, Magna sử dụng sức mạnh của mình dễ dàng phá vỡ dây xích. Bên trong chứa đầy hóa chất. Magna có thể tưởng tượng khi nhiệt độ dần tăng lên, khi mùa đông qua đi, tuyết trên núi tan chảy, các hóa chất sẽ theo tuyết chảy vào mọi con sông trong thành phố. Khi đó môi trường sẽ hoàn toàn bị hủy hoại, và những hóa chất trước mắt chính là bằng chứng mạnh mẽ nhất để Mã Cách Na đánh bại họ Vu. Vì thế Mã Cách Na lập tức liên lạc với cảnh sát. Mọi người vội vã đến núi tuyết. Đúng lúc anh nghĩ rằng lần này có thể đánh bại họ Vu, không ngờ Vi Đạt đã đứng trước cửa, trông như đã chờ đợi từ lâu. Mã Cách Na lập tức cảm thấy không ổn. Quả nhiên khi cửa sắt được mở ra, tất cả hóa chất bên trong đều đã biến mất không còn dấu vết. Vi Đạt trở về nhà, đang đắc ý vì nghĩ mình đã thắng một ván, nhưng lại phát hiện trong album của mình một tấm ảnh quan trọng nhất đã biến mất. Hóa ra là con trai Phục Hữu của ông khi đưa bạn gái người thường về nhà, vô tình để cô ấy lấy mất. Vi Đạt tức giận ra lệnh cho con trai lấy lại tấm ảnh ngay lập tức và giết chết cô bạn gái. Nhưng thực ra Phục Hữu đã bất mãn với hành vi của Vi Đạt từ lâu, và với tư cách là bạn của Mã Cách Na, anh cũng không nỡ nhìn bạn mình và cha mình đối đầu. Vì vậy anh đã lén lút nói cho Mã Cách Na biết vị trí của những hóa chất đó. Những hóa chất đã được Vi Đạt chuyển đến bến cảng và sẽ được vận chuyển ra khỏi cảng vào sáng hôm sau. Như vậy họ sẽ không thể tìm thấy bằng chứng của Vi Đạt nữa. Vì thế Mã Cách Na vội vàng đến bến cảng, quả nhiên nhìn thấy những hóa chất quen thuộc đó. Lần này anh đã khôn ngoan hơn, không trực tiếp gọi cảnh sát mà lén lút mang vài thùng nhiên liệu hóa học đến trước cửa đồn cảnh sát. Giờ cảnh sát đã có đủ bằng chứng và bắt đầu điều tra một số cơ sở kinh doanh, nhưng anh ta vẫn không dám trái lệnh cha, nên đã đưa bạn gái đến một nhà máy bỏ hoang. Và khi chuẩn bị ra tay, Magna đột ngột xuất hiện cứu cô gái, rồi đánh anh ta một trận. Lúc này Vaida xuất hiện. Việc cơ sở kinh doanh bị phong tỏa đã khiến hắn tức giận. Giờ thấy con trai bị đánh, càng khiến hắn điên tiết. Hai người bắt đầu giao chiến. Không ngờ sức mạnh thần thánh mà Magna vẫn tự hào hoàn toàn không là gì trước Vaida. Khi Magna bị đánh đến thoi thóp, một câu nói của Vaida đã chọc giận anh. Hắn nói với Magna rằng chính mình đã giết Aesir. Lời này khiến Magna nổi điên. Chỉ thấy trong tích tắc anh giải phóng sức mạnh thần sấm trong cơ thể, một tia sét đánh xuống tách hai người ra. Cả hai bị sét đánh ngất đi. Toàn bộ cảnh tượng này đều bị bà lão nhìn thấy. Lúc này bà tỏ ra rất bình tĩnh. Bà lão vứt điếu thuốc ướt đi, bắt đầu hôn mặt dây chuyền của mình. Thân phận thật của bà lão chính là nữ phù thủy dẫn dắt chư thần. Bà nhận ra rằng Magna muốn trở thành thần sấm thực sự vẫn còn một chặng đường phải đi. Sau đó một tia sáng lóe lên, bà hóa thành đại bàng bay đi. Ngay sau đó không lâu, xe cứu thương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Nhân viên y tế cố gắng đánh thức hai người đang bất tỉnh. Thấy Magna không có phản ứng, nhân viên cứu hộ lấy máy khử dung để hồi sức tim. Khi máy khử dung được kết nối, sau một luồng điện, Magna đã tỉnh lại. Nhưng khi Magna tỉnh dậy, nhân viên cứu hộ bị hất văng ra xa 10 mét. Magna vội vàng đến trước mặt Weir, muốn kết liễu tên họa hại này. Lúc này Weir đột nhiên tỉnh lại, giơ tay lên và bóp cổ Magna và cảnh báo anh ta trước khi trăng non tiếp theo xuất hiện nhất định sẽ giết chết Magna. Magna chạy hết sức lên núi, nhìn con đại bàng bay lượn trên đỉnh núi. Anh ta nhận ra khi xung quanh mình có những thay đổi lớn thì con đại bàng này luôn theo bên cạnh. Vì vậy anh ta đã lớn tiếng hỏi con đại bàng. Ngay lúc đó đại bàng đột nhiên lao xuống bay về phía Magna. Những hòn đá xung quanh anh ta từ từ bay lên. Khi đại bàng đến gần, cát bụi dữ dội lập tức bao vây lấy Magna, đưa anh ta đến một thế giới khác. Anh ta phát hiện mình đang đứng trên mặt nước, và trên mặt nước từ từ xuất hiện một quả cầu ánh sáng màu vàng. Dưới sự chú ý của Magna, quả cầu ánh sáng từ từ nổi lên từ mặt nước, biến thành bà lão, người đã ban cho anh ta năng lực đặc biệt. Chỉ thấy bà lão biến hóa trở thành hình dáng của Aesir và nói với anh ta hiện tại anh ta vẫn chưa đủ mạnh để có thể một mình đối đầu với tộc người khổng lồ. Anh ta cần tìm kiếm những vị thần khác cùng. Sau khi nói xong câu đó, lại biến trở về hình dạng bà lão. Chỉ thấy ông ta đưa tay vào trong quầng sáng bí ẩn. Magna lại một lần nữa trở về thế giới thực. Đồng thời bên phía Vaida cũng bắt đầu nhắm vào Magna, lập ra một loạt kế hoạch chi tiết.
sau khi Magna về nhà, liền tìm em trai Lawrence. Cô ấy nghĩ Lawrence là em trai mình, có thể cũng là kiếp sau của thần. Sau đó bắt đầu giải thích với em trai về bí mật mình là thần sấm Thor và thăm dò hỏi cậu ấy liệu có nhớ trận chiến lớn cách đây vài trăm năm không. Nhưng Lawrence nghe xong chỉ tỏ vẻ bối rối. Ngay sau đó, Magna cầm lấy cây gậy bóng chảy bên cạnh, bẻ cong nó bằng tay không để cho em trai thấy siêu năng lực của mình. Nhưng Lawrence lại nghĩ mình uống say quá nên xuất hiện ảo giác. Magna nhìn em trai trước mặt và từ bỏ ý định. Cô ấy nghĩ cậu ta không thể nào là thần. Sáng hôm sau, mẹ với vẻ mặt nghi hoặc nói với Magna, bà lão ở siêu thị tầng dưới nhắn rằng thần tâm sẽ xuất hiện ở đầu cầu. Magna nghe xong lập tức chạy ra khỏi nhà đến đầu cầu, nhưng cô ấy đợi mãi, không ngờ cái gọi là thần tâm lại chính là bạn học mới chuyển đến Iman. Magna đưa Iman về nhà, lập tức hỏi về năng lực đặc biệt của cậu ta. Không ngờ Iman lại tìm cách né tránh. Sau một hồi trò chuyện, Iman mới thể hiện năng lực đặc biệt của mình. Chị thấy sau khi nhìn thẳng vào người đàn ông trước mặt, cau mày một cái, cậu bé dường như bị mê hoặc, nghe theo mệnh lệnh của cậu ta. Giờ đã tìm được đồng đội, chỉ còn thiếu một vũ khí thích hợp. Sáng hôm sau, Magna và Iman hai người cầm theo bản thiết kế búa thần sấm mà Magna tìm được trên mạng đến xưởng, hy vọng thợ có thể rèn ra một cái. Nhưng ông chủ vừa nghe xong liền cho rằng đây là trò đùa của hai đứa trẻ. Bất đắc dĩ Magna phải nhờ Iman giúp đỡ. Chỉ thấy Iman bước lên nhìn thẳng vào mắt ông chủ liền ngoan ngoãn nghe theo mệnh lệnh của cậu ta. Cùng lúc đó, Na, mẹ của cậu ta đã chạy đến văn phòng của Vi và tiết lộ cho anh ta một bí mật động trời. Hóa ra họ đã từng có quan hệ với nhau. Và Louis, em trai của Magna, thực ra là con riêng của Vi và mẹ Magna. Vi nghe xong thì vui mừng khôn xiết. Anh ta đang lo lắng con trai mình không muốn tham gia vào cuộc chiến giữa hai tộc. Giờ thì tộc khổng lồ đã có người kế tục để lôi kéo Louis. Vi thể hiện mặt tình cảm của mình, cho Louis trải nghiệm tình phụ tử chưa từng có và đưa cậu ta về nhà, cho cậu uống cùng loại rượu mà Magna đã uống trước đó, đánh thức dòng máu khổng lồ trong Louis. Và dưới sự nhồi nhét của Vi, chấp nhận sự thật mình là người của tộc khổng lồ. Trong gương của Vi, cuối cùng cậu ta biết được mình là kiếp sau của thần lừa lọc Elokay. Lúc này Magna nhờ thợ thủ công rèn cái gọi là búa thần sấm cũng đã hoàn thành. Nhưng dù cậu ta thử bao nhiêu lần, búa thần sấm không có sức mạnh sấm sét như trong truyền thuyết. Để tìm ra nguyên nhân đằng sau, anh ta lại tìm đến phù thủy. Phù thủy nói với anh ta búa thần sấm là vũ khí vĩ đại nhất thời thượng cổ, không phải thợ rèn tầm thường nào cũng có thể tạo ra được. Phù thủy nói với anh ta có một ngọn lửa vĩnh cửu cháy từ thời thượng cổ đến nay, có lẽ có thể giúp anh ta rèn lại búa thần sấm. Ngay lúc đó, bỗng có tiếng động từ bức tường bên cạnh. Phù thủy nhận ra có người đang theo dõi họ nên bảo anh ta ngày mai khi mặt trời mọc hãy lên núi tìm bà. Lúc đó bà sẽ nói cho Ma cách Na phải làm. Khi Mana về nhà, phát hiện em trai không có ở nhà, rồi mẹ nói với anh ta Mana là con riêng của bà với Vi Đạt. Mana lập tức chạy đến nhà Vi Đạt. Vừa vào trong, anh ta bị thu hút bởi ngọn lửa. Trực giác mách bảo anh ta đó chính là ngọn lửa vĩnh cửu mà anh ta đang tìm. Nhưng đó không phải mục đích hôm nay của anh ta. Sau khi Mana tìm thấy Lao Luân Tư nói dù mình là con trai của Vi Đạt, anh ta và Mana vẫn mãi là anh em. Và anh ta còn lén nói với Mana hiệu trưởng đã biết được thân phận phù thủy của bà lão và đã đi săn lùng bà. Vanna lập tức chạy xuống núi, nhưng đã quá muộn. Đúng lúc bà lão chuẩn bị lên núi, đã gặp hiệu trưởng đang cầm thần công thượng cổ. Thấy vậy bà vội hôn mặt dây chuyền của mình, biến thành đại bàng bay lên trời. Còn hiệu trưởng thì bình tĩnh dương cung, theo mũi tên bắn ra, bắn trúng chính xác vào bà lão đang ở trên cao. Phù thủy rơi xuống viện dưỡng lão, đến trước mặt ông già độc nhãn, dùng chút sức lực cuối cùng trao chiếc vòng cổ cho ông ta, nhờ ông thay mình giúp đỡ Magna đối phó với tộc khổng lồ. Nói xong liền ngã xuống đất. Khi Magna đến nơi, phù thủy đã hóa thành tro bụi và biến mất. Sau khi Magna trở về nhà, Lawrence đã kể với cô về việc Oea đánh thức dòng máu khổng lồ trong người cô. Magna lập tức nắm lấy tay Lawrence và hỏi cậu đã gia nhập tộc khổng lồ chưa. Còn Lawrence thì nói rằng dù thế nào cũng sẽ đứng về phía anh trai. Lúc này, Magna nhớ lại ngọn lửa trong phòng Oea. Cậu nghĩ rằng đó rất có thể chính là ngọn lửa bất diệt mà phù thủy đã nói. Vì vậy với sự giúp đỡ của Lawrence, lén lút đi vào phòng Oea. Tuy nhiên, cậu đặt búa sấm sét lên đó đốt rất lâu, nhưng vẫn không có phản ứng gì. Đồng thời, sau khi ông già độc nhãn đeo vòng cổ của phù thủy, theo sức mạnh thần thánh của mặt dây chuyền, ông bắt đầu co giật toàn thân cho đến khi ông lão hoàn toàn tỉnh lại mới thức tỉnh ký ức của mình. Hóa ra ông chính là Odin, chúa tể các vị thần. Ngày hôm sau, theo lời triệu tập của Odin, Magna đến viện dưỡng lão. Các vị thần nhanh chóng tụ họp lại. Odin cho rằng với sự có mặt của họ, cộng thêm Iman trước đó, họ đã có 3 vị thần thức tỉnh. Tuy nhiên lúc này, Magna lại đưa Lawrence đến và nói rằng Lawrence cũng đã thức tỉnh vị thần của mình và sẽ giúp các vị thần chống lại tộc người khổng lồ. Nhưng Odin lại cho rằng vị thần của Lawrence là thần lừa lọc Elokay và trong người anh ta chảy dòng máu của tộc người khổng lồ. Các vị thần kiếp trước thất bại chính là vì sự phản bội của Elokay. Bản tính của hắn chính là phản bội. Khi Lawrence bị đuổi đi qua hành lang, anh ta thấy y tá đang sắp xếp máu. Lúc này, anh ta chợt nhớ ra lời tiên tri về năng lực của Elokay.
Chỉ cần hòa hợp với máu của Odin là có thể hoàn toàn thức tỉnh sức mạnh của mình, nên anh ta đã tìm cách đuổi y tá đi, sau đó tiêm máu của Odin vào cơ thể. Không ngờ hành động này của anh ta lại gieo một tai họa lớn cho tương lai. Sau khi hai người về nhà, Lorenz nói bụng mình đau dữ dội, vì vậy họ vội vàng đưa Lorenz đến bệnh viện. Không ngờ bụng của Lorenz lại phình to như đang mang thai, trở nên cực kỳ to lớn. Tiếp theo dưới sự kiểm tra của bác sĩ, không ngờ Lorenz là đàn ông mà thực sự đã mang thai, và trong bụng anh ta không phải là người mà giống như một sinh vật giống rắn. Để cứu mạng sống của Lorenz, bác sĩ quyết định phẫu thuật ngay lập tức. Không lâu sau, con rắn đó đã được lấy ra thành công. Bác sĩ quyết định tặng con rắn cho viện nghiên cứu để tiến hành thí nghiệm. Lúc này Lorenz chợt nhớ ra lời tiên tri rằng Aokai sẽ sinh ra rắn khổng lồ mê. Hơn nữa, con rắn này cũng là con của anh ta. Vì vậy, anh ta quyết định lén lút giữ con rắn này lại. Ngày hôm sau, khi người dân trong thị trấn đang biểu tình phản đối tộc Thổ gia về hành vi gây ô nhiễm của nhà máy hóa chất, Lorenz đã kiên quyết bước vào xe của Weir. Hành động này cũng thể hiện cậu ta sẽ đứng về phía tộc khổng lồ. Có lẽ không phải vì bản tính phản bội của cậu, mà là vì không nhận được tình yêu thương thực sự và sự nghi ngờ của Odin với cậu đã thúc đẩy cậu đưa ra lựa chọn này. Nhưng khi Weir đưa Lorenz về nhà, sự phản bội của Lorenz đã khiến anh ta hoàn toàn mất lòng tin vào cậu. Thay vì để cậu trở thành đối thủ trong tương lai, chi bằng xóa bỏ sự bất định này ngay lập tức. Ngay khi Weir định ra tay, Magna đột nhiên xuất hiện, thế là hai người lại lao vào đánh nhau, nhưng đã hoàn toàn thức tỉnh. Sức mạnh thần thánh của Magna không còn như lần trước. Lần này anh đã đánh bại Vi và giết chết thủ lĩnh của tộc khổng lồ. Vi đã ngã xuống, và sự việc này cũng cắt đứt tình anh em giữa Magna và Lorenz. Lorenz cho rằng cha cậu chỉ muốn đưa cậu về để dạy dỗ, chứ không phải thực sự muốn giết cậu. Không ngờ lại chết trong tay Magna như vậy. Còn Magna cũng không thể chấp nhận việc mình đã tự tay giết một người, dù người đó là đối thủ của mình, nhưng cũng là cha ruột của em trai mình. Vì vậy anh đã tìm đến Odin, trao búa thần sấm cho Odin, thể hiện mong muốn từ bỏ thân phận của mình, chỉ muốn là một người bình thường. Không ngờ hành động này của Magna thực sự khiến anh ta mất đi sức mạnh thần thánh, anh ta trở thành người bình thường. Còn Lorenz sau khi qua đời, trở về nhà của Vaida, không ngờ hiệu trưởng lại nói với anh ta. Thậm chí trước khi Vaida qua đời, hai người họ còn bàn bạc xem ai sẽ giết Lorenz, và Vaida đề xuất muốn tự tay kết liễu đứa con phản bội này. Lorenz không thể chấp nhận sự thật này, lảo đảo chạy ra khỏi biệt thự của Vaida. Trở về nhà, khi anh ta thấy anh trai mình, Vi, đã giết chết cha, mà rơi vào tận cùng của sự ăn năn, trong khi cha mình chỉ muốn giết mình. Cuối cùng anh ta nhận ra chỉ có anh trai mới thực sự bảo vệ mình. Thế là hai anh em làm hòa như xưa. Magna ngây thơ nghĩ rằng chỉ cần mình mất đi sức mạnh thần thánh, mọi thứ sẽ trở lại cuộc sống bình thường. Nhưng không ngờ con trai của Vaida là Phai, vốn không muốn tham gia cuộc chiến này, nhưng cha mình bị sát hại. Cuối cùng anh ta vẫn không thể đứng ngoài cuộc. Vì vậy anh ta lên núi, lấy ra chiếc diều thần cổ xưa từ đống đá để báo thù cho cha, cũng để khôi phục vinh quang xưa của tộc khổng lồ, tiếp quản toàn bộ sự nghiệp của Vaida. Việc đầu tiên Phai làm là sa thải mẹ của Magna và sỉ nhục cô ấy. Magna không thể chịu được nên anh ta đến công ty nờ hờ lý lẽ với Phai. Trong cơn giận dữ, anh ta túm lấy cổ áo Phúc Hữu, và chính lúc đó Phúc Hữu nhận ra rằng sức mạnh của Magna có vẻ khác trước. Anh ta đã mất đi sức mạnh thần thánh. Sau đó Phúc Hữu dễ dàng khống chế Magna cố chống cự nhưng vô ích. Khi Magna trở về nhà, phát hiện hiệu trưởng đang ở trong nhà mình, thì ra là ông ta lo sợ đứa con riêng Lao Luân Tư sẽ đe dọa địa vị của con trai mình, nên đến đây để diệt trừ tận gốc. Nhưng không ngờ khi đã mất đi sức mạnh thần thánh, anh ta không còn là đối thủ của hiệu trưởng nữa. Đúng lúc nguy cấp, mẹ của Magna đột nhiên trở về nhà, và giữa các vị thần và người khổng lồ có một quy định bất thành văn, đó là không được để lộ trước mặt con người. Vì vậy hiệu trưởng buộc phải rời đi. Magna lúc này mới nhận ra anh ta không thể trở lại cuộc sống bình thường như trước nữa, và việc mất đi sức mạnh khiến anh ta bị người khác bắt nạt. Vì vậy anh ta đến gặp Odin, cầu xin Odin khôi phục sức mạnh của mình, và Odin nói với anh ta chỉ cần tìm được búa thần sấm thật sự sẽ có thể khôi phục sức mạnh. Vì vậy họ đã thu thập ngọn lửa bất diệt từ thời thượng cổ và một chiếc lông của phù thủy, cùng với một mũi tên và một người lùn từ thế giới cũ. Sau khi hội đủ các điều kiện, họ đặt các nguyên liệu vào ngọn lửa vĩnh hằng, quả nhiên đã rèn được búa thần sấm. Sau khi rèn xong, Magna nóng lòng muốn thử, nhưng dù anh ném búa thần sấm đi đâu cũng không vượt quá 10 mét. Mặc dù đã rèn được búa thần sấm, nhưng thần lực của anh vẫn chưa hồi phục. Buồn bã, anh đành mang búa về nhà. Nhưng trong phòng của Lorenz, anh phát hiện một cái lồng đen. Anh nhấc lồng lên xem, tờ giờ ONG lồng giam chính là con rắn nhỏ của Lorenz. Đồng thời trên trời bỗng sấm chớp vang rền. Magna vội vàng trở về phòng và ngạc nhiên phát hiện búa thần sấm dường như có cảm ứng với tia chớp trên trời. Khi anh cầm búa thần sấm lên, một giọng nói cổ xưa dẫn lối anh ra khỏi phòng. Nhưng ngay khi anh vừa quay người thì phát hiện Lorenz đã xuất hiện ở cửa phòng. Thì ra nhà máy nơi Magna và những người khác rèn búa thần sấm, chìa khóa do Lorenz giữ. Nhưng Magna đã lừa Lorenz, nói rằng mình vào nhà máy để treo biểu ngữ, vì thế hai người lại có khoảng cách. Nhưng Magna giờ không quan tâm được nhiều thế, chỉ thấy anh cầm búa thần sấm, chạy đến một nơi trống trải, rồi giơ cao chiếc búa trong tay. Sức mạnh thần sấm cùng tia chớp tức thì giáng xuống từ trời, rơi xuống búa thần sấm. Chỉ thấy theo tiếng hét của Magna, sấm sét lập tức trở về trời,
cả tầng mây đều vang dội tiếng sấm. Từ đây Magna cuối cùng đã lấy lại được thần lực của thần sấm, vì vậy Magna cầm búa thần sấm đến gặp bọn lữ giác để giải quyết triệt để. Nhưng không ngờ ở đây chỉ có chị Sega giàu có bị đánh bị thương. Thì ra chìa khóa nhà máy này là do Sega để giành quyền kiểm soát công ty đã hối lộ Lawrence và đưa chìa khóa cho anh ta. Không ngờ hành động này của cô lại vô tình giúp Magna chế tạo ra búa thần sấm, vì vậy đã bị gia tộc Fuyu trừng phạt thành ra thế này. Và cô ấy nói với Magna lúc này nhóm Fuyu đã đi giết Lawrence trên đường. Họ tuyệt đối không cho phép kẻ phản bội còn tồn tại trên thế gian này. Mặt khác, Lawrence còn chưa kịp phản ứng đã bị Fuyu đang chờ sẵn tóm được, bị đánh đến nửa sống nửa chết. Lúc này bản năng sinh tồn mạnh mẽ của Lawrence trỗi dậy. Quả nhiên, phản bội là bản tính của Elokay, vị thần lừa lọc. Để được sống sót, hắn ta thậm chí phản bội anh trai mình và nói rằng chỉ cần tha cho hắn một mạng, hắn sẽ tiết lộ điểm yếu của Magna cho họ. Không ngờ khi Magna vội vã chạy về nhà, nhìn thấy em trai mình đầy thương tích, cùng với Fuyu và hiệu trưởng ngồi trong xe nhìn anh ta đầy khiêu khích. Hai người họ còn tưởng sức mạnh thần thánh của Magna chưa hồi phục. Magna đang bừng bừng lửa giận, liền ném búa thần sấm trong tay ra. Chỉ thấy búa thần sấm lập tức xuyên qua chiếc xe hai người đang ngồi, chẻ đôi chiếc xe. Hai người thấy vậy liền bỏ chạy tán loạn, vừa định thừa thắng xông lên. Không ngờ lúc này Lawrence ở phía sau đột nhiên gọi anh ta lại. Magna đành phải cứu em trai mình trước, tha cho bọn họ. Ngày hôm sau, Elokay một mình lên núi mang theo con đại xà trần gian do hắn sinh ra để cho nó có thể sinh tồn tốt hơn. Thiên nhiên, hoang dã mới là nơi thích hợp nhất với nó. Vì vậy Elokay thả con đại xà vào dòng sông của thị trấn. Không ngờ rằng chỉ một hành động này, con rắn nhỏ này trong tương lai sẽ trở thành sinh vật mạnh nhất. Nhưng Magna cũng là kẻ thù mạnh nhất của thần sấm sau này. Đôi mắt của Elokay dần hiện lên màu vàng, hai màu. Và ở đằng xa, hai người cũng đang âm thầm quan sát cảnh này. Một âm mưu lớn hơn đang hình thành.